Xin chào mọi người đang xem thực chiến ở K507 Trung Quốc 1-3. Vui tiếng Anh nha các bạn. Vòng AXK A83 nữa. GNK đang với đội hình 668. Vinson còn 7 phút nữa các bạn. Liệu GNK có thắng không các bạn? Anh em hãy cổ vũ cho GNK nhé. Su gần ngủ ra. Anh em thì thấy thế nào? Sức mạnh của 88 mít vẫn vào được nha. Sắp thắng rồi anh em. Sugan mà không ra đi là thua. Chiến thắng rồi các bạn, không cần phải suy nghĩ gì nữa. Chúc mừng anh em GNK nha. Vâng, đã chiến thắng các bạn ạ, quá dễ dàng không? 5 ngày. Đó, xin chúc rất dễ các bạn. Đó. Thích gì được đấy.
anh em ủng hộ tôi nhé, để tham gia nhiều vui China cho các bạn xem cuộc sống ở trong vui China như thế nào.